Ở độ cao 10.000 mét, bên ngoài máy bay vừa thiếu oxy vừa lạnh giá, Black Jack phải nín thở bò qua thân máy bay. Những người khác dùng dây thừng giữ anh lại, anh cẩn thận bò đến phía bên kia nhưng lại không thể mở lối vào trên nóc khoang. Đúng lúc đó sợi dây bất ngờ bị đứt khiến mọi người tưởng Black Jack đã rơi xuống, nhưng ngay sau đó cửa khoang được mở ra. Hóa ra anh đã lợi dụng ô cửa sổ bị hỏng để chui vào, còn sợi dây bị đứt là do bị mảnh kính cắt phải. Black Jack nhanh chóng thông báo hai cơ trưởng bị thương rất nặng và cần phẫu thuật ngay. Kisaragi tự tin cho rằng đây là máy bay của mình nên ca phẫu thuật phải do ông thực hiện. Nhưng dù có những thiết bị y tế hiện đại, toàn bộ máy móc lại không thể hoạt động vì điện áp không ổn định. Hơn nữa máy bay liên tục rung lắc khiến việc phẫu thuật trở nên vô cùng khó khăn, không ai dám động dao trong tình huống này. Nữ y tá đề nghị giao cho Black Jack nhưng Kisaragi vẫn không chịu nhận thua. Cuối cùng ông cũng bất lực trước sự rung lắc dữ dội. Lúc này Kisaragi nhớ lại việc Black Jack vừa làm được chuyện mà ông cho rằng ngay cả thần cũng không thể làm, nên đành phải nhờ anh ra tay. Black Jack yêu cầu 1 tỷ tiền phí phẫu thuật như một sự trừng phạt dành cho lòng kiêu ngạo của Kisaragi. Sau đó anh biết Kisaragi từng học lái máy bay nhỏ nên yêu cầu ông thay vị trí cơ trưởng. Nhưng nhiên liệu đã gần cạn và máy bay buộc phải hạ cánh khẩn cấp. Trong khi đó Black Jack bắt đầu phẫu thuật. Dù máy bay rung lắc dữ dội nhưng từng nhát dao của anh vẫn chính xác tuyệt đối, khiến tất cả mọi người kinh ngạc. Cuối cùng Black Jack lấy được mảnh kính ra khỏi cơ thể cơ trưởng. Người này tỉnh lại và lập tức vào buồng lái hướng dẫn Kisaragi hạ cánh. Nhưng vừa chạm đất thì trước mặt máy bay lại xuất hiện một ngọn núi. Cơ trưởng lập tức yêu cầu Kisaragi bật động cơ đảo chiều. May mắn thay máy bay chỉ còn cách vách núi 1 mét và dừng lại an toàn. Tất cả mọi người cuối cùng đều được cứu. Sau khi giải quyết xong mọi chuyện, Black Jack không hề tranh công mà lặng lẽ rời đi. Trước khi đi anh chỉ nhắc Kisaragi đừng để lòng tự trọng che mờ lý trí và hãy luôn đặt bệnh nhân lên hàng đầu. Sau đó Black Jack tiếp tục đi bộ đến thành phố gần nhất để tìm chuyến bay đến Anh.